cũng là phim thuộc thể loại nhà ma. Vì sao phim kinh dị Indonesia lại tạo ra được cảm giác rùng rợn ám ảnh tâm trí đến vậy? Chỉ một cảnh quay này thôi đã giúp bộ phim giành ngôi vương phòng vé Indonesia năm 2024. Anh em ơi, mình lại mang phim kinh dị đến đây rồi. Hôm nay chúng ta cùng xem bộ phim kinh dị Indonesia ra mắt năm 2024 Vùng đất ma ám. Phim được chuyển thể từ câu chuyện tâm linh dân gian Indonesia. Phim kết hợp giữa yếu tố ma thuật và văn hóa gọi hồn bản địa của Indonesia. Về không khí, phim sử dụng mô típ đếm ngược lời nguyền, khiến khán giả cảm nhận rõ hơn sự rùng rợn và căng thẳng nghẹt thở. Câu chuyện diễn ra tại một khách sạn tên là Ambaman. Đây là ngày đầu tiên Dia đi làm. Vừa mới bắt đầu công việc, bà cụ đã dặn dò cô dù thế nào cũng không được lên tầng 3. Còn về lý do, bà cụ giải thích rằng tầng 3 đang được sửa chữa. Nhưng sự thật có đúng như lời bà cụ nói hay không? Dia nhanh chóng bắt đầu công việc hôm nay, nhưng khi đang dọn phòng, cô bỗng nghe thấy tiếng khóc kỳ lạ vọng xuống từ tầng 3. Sự tò mò khiến cô quên mất lời dặn của bà cụ. Dia một mình lên tầng 3, cô áp tay vào cánh cửa, nghe thấy tiếng động mơ hồ vọng ra. Chẳng lẽ có ai đó bị nhốt bên trong? Cô thử mở cửa, nhưng cửa lại khóa chặt. Đúng lúc cô định bỏ cuộc quay đi, cánh cửa bỗng tự động mở ra. Hành lang bốc lên mùi ẩm mốc, có vẻ như đã lâu không ai dọn dẹp nơi này. Nghe thấy tiếng khóc thê lương vọng ra, Dia không những không sợ hãi, mà còn bật đèn tầng 3 lên. Cô lần theo âm thanh, đi dọc hành lang, đến căn phòng cuối cùng không có biển số. Dia kể lại chuyện đã xảy ra với con gái mình, cộng thêm mấy ngày nay lại gặp nhiều chuyện kỳ lạ. Dia nghĩ có thể liên quan đến người ở tầng 3. Con gái khuyên cô đừng nghĩ ngợi nhiều, bảo cô đi cầu nguyện để trấn tĩnh lại. Nhưng khi đang cầu nguyện dở chừng, bên ngoài bỗng sấm chớp đùng đùng, đèn cũng liên tục nhấp nháy. Một bóng người đáng sợ bò thẳng ra từ trong gương. Cảm nhận phía sau dường như có thứ gì đó đáng sợ, Dia không kìm được mà run rẩy. Khi cô lấy hết can đảm quay lại nhìn, thì phía sau lại chẳng có gì cả. Sợ hãi, Dia lập tức nằm lại xuống giường, trùm chăn kín cả người, như thể chỉ vậy mới thấy an tâm được đôi chút. Nhưng đúng lúc này, một giọng nói bỗng vang bên tai cô. Cô con gái hoảng hốt vội chạy đến xem. Để cửa ra, cô nhìn thấy cảnh tượng kinh hoàng. Dia đã bị lột da chết thảm trong phòng. Sự việc thoáng chốc đã trôi qua 3 ngày. Vì khách sạn này là cơ nghiệp cha của Zeina để lại, nên hôm nay cũng là ngày Zeina tiếp quản khách sạn này. Vừa đến khách sạn, ông bà đã nhiệt tình đón tiếp hai người, tiện thể sắp xếp chỗ ở cho họ. Nơi họ ở nằm ngay cạnh khách sạn. Trước khi chính thức tiếp quản khách sạn, bà đã dặn dò hai chị em Zeina bảo họ đừng lại gần tầng 3 của khách sạn. Lý do đưa ra vẫn là tầng 3 đang sửa chữa. Zeina ban đầu không để tâm chuyện này, nhưng tối đến khi cô lên sân thượng hóng gió, lại thấy tầng 3 khách sạn sáng đèn. Bà rõ ràng đã nói tầng 3 đang sửa chữa, không có ai ở, vậy sao lại có ánh đèn sáng lên? Với sự tò mò, Zeina một mình lên tầng 3 khách sạn. Vừa lên đến nơi, cô đã nghe thấy tiếng khóc thê lương vọng ra từ bên trong. Zeina tưởng có ai đó bị nhốt bên trong, nên cô đập vỡ ổ khóa cửa, dùng búa phá cửa xông vào. Khi Zeina bật đèn hành lang, ánh đèn nhấp nháy chập chờn, trông vô cùng âm u đáng sợ. Cô lần theo âm thanh đến căn phòng không có số hiệu. Zeina gọi vào trong phòng vài tiếng, nhưng bên trong không có bất kỳ hồi đáp nào. Bất đắc dĩ, cô đành cậy cửa xông vào. Chỉ thấy trước gương ngồi một người phụ nữ toàn thân trắng bệch. Thấy Zeina bước vào, người đó cũng nói ra 4 chữ ấy. Zeina không hiểu ý nghĩa lời nói đó là gì. Thấy người phụ nữ không cần giúp đỡ, Zeina đành đóng cửa rời đi. Hôm sau, Zeina vừa định đưa em gái đi học, quay đầu lại thì phát hiện trên kính xe có ai đó vẽ lên một con số đỏ như máu. Cô tưởng ai đó đang chơi khăm, tìm quanh một vòng không thấy kẻ nghịch ngợm nào. Khi Zeina nhìn lại lần nữa, thì con số đỏ như máu đó đã biến mất, và con số này dường như đã khởi động một kiểu đếm ngược nào đó. Bà nội biết chuyện Zeina đã lên tầng 3, còn nghe thấy câu nói kỳ lạ đó, sắc mặt bà lập tức biến đổi. Cái chết kỳ lạ của cô nhân viên trước đó nhanh chóng lan truyền ra ngoài. Cảnh sát coi khách sạn là đối tượng điều tra trọng điểm. Thấy hai cảnh sát đang hỏi chuyện bà nội, Zeina vừa định bước tới thì điện thoại quầy lễ tân bỗng đổ chuông. Đầu dây bên kia là phòng số 13. Vị khách yêu cầu Zeina mang khăn tắm lên ngay. Khi Zeina mang khăn đến, vị khách lấy lý do đang tắm
bảo cô cứ để khăn lên giường trước. Thế nhưng Zeina chờ rất lâu mà không nghe thấy khách trả lời. Đúng lúc cô quay người định rời đi thì trong phòng tắm bỗng vang lên tiếng khóc. Zeina tưởng vị khách gặp chuyện gì đó nên tốt bụng lên tiếng hỏi thăm, nhưng bên trong vẫn không ai đáp lại. Zeina không nhịn được liền khẽ đẩy cửa phòng tắm, không ngờ bên trong lại trống không. Xin chào. Zeina hoảng sợ lập tức cúp máy để xác nhận phòng có ai ở hay không. Zeina gọi điện xuống quầy lễ tân. Lễ tân báo rằng phòng 13 đang bỏ trống, vốn không hề có ai ở. Nghe vậy, Zeina đứng chết lặng tại chỗ. Vậy vừa nãy trong phòng tắm là ai? Zeina cảm thấy rùng mình ớn lạnh. Đúng lúc cô quay người định rời đi, sau tấm rèm dường như có bóng người đang đứng. Zeina cúi người xuống để nhìn cho rõ thì tấm thảm đối diện bỗng động đậy. Giờ đây, tôi sẽ không dừng lại đâu. Zeina vẫn chưa hết bàng hoàng thì Mai, bạn trai cũ của cô vừa lúc đó bước tới. Bị giật mình, Zeina liền kể lại chuyện vừa xảy ra cho anh nghe. Mai lấy hết can đảm bước vào phòng, nhưng bên trong lại trống rỗng. Mọi người biết khách sạn xảy ra chuyện tâm linh, nhân viên hoảng sợ lần lượt xin nghỉ việc. Thấy chuyện đã không thể giấu được nữa, bà nội cuối cùng đã kể cho Zeina sự thật. Mọi chuyện đều bắt nguồn từ tầng 3. 6 năm trước đó, cha của Zeina đã mở khách sạn này. Trong lúc sửa chữa, một người thợ đã mở căn phòng đó ra. Anh ta nhìn thấy trong phòng một người toàn thân trắng bệch, nhưng đôi mắt lại đỏ như máu. Từ đó về sau, những chuyện kỳ quái liên tục xảy ra quanh người thợ đó. 3 ngày sau, anh ta bị lột da chết một cách bí ẩn. Trong lúc đó họ đã tìm đến một pháp sư, nhưng pháp sư cảm nhận được sự đáng sợ của tà linh bên trong. Ông ta thậm chí không dám chạm vào căn phòng. Pháp sư khuyên họ nên niêm phong nơi này vĩnh viễn, không được mở ra. Vì vậy bà nội và mọi người mới phong tỏa tầng 3. Chỉ là không ngờ, cô nhân viên ở đầu câu chuyện lại vô tình mở cánh cửa tầng 3 ra. Biết được một phần sự thật, Zeina muốn tiếp tục phong tỏa tầng 3, tuyệt đối không để em gái bước vào căn phòng đó. Nhưng không ngờ hôm sau em gái lại nói với Zeina rằng cô nghe thấy tiếng khóc vọng ra từ tầng 3 và bản thân đã vào căn phòng đó rồi. Nghe vậy, Zeina vô cùng hối hận vì đã không nhắc nhở Lia sớm hơn. Để tìm cách hóa giải, hai chị em Zeina tìm đến vị pháp sư trước đó. Pháp sư nói rằng bản thân ông cũng bất lực, trừ khi họ biết được tên của tà linh, có lẽ mới có thể thử giao tiếp với nó. Pháp sư còn cảnh báo họ chỉ có 3 ngày, sau 3 ngày họ sẽ giống như nhân viên trước đó, chết một cách oan uổng. Zeina và mọi người thức trắng đêm tìm tài liệu, dù đã thử rất nhiều cách, họ vẫn không tìm được thông tin gì về tà linh. Nhìn ánh đèn sáng lên ở tầng 3, Zeina chợt nảy ra một ý, có lẽ bí mật đang giấu ngay tại tầng 3. Zeina vốn định một mình vào phòng đó tìm manh mối, nhưng Mai và mọi người thực sự không yên tâm nên cũng đi theo cùng. Zeina run rẩy mở cửa phòng, căn phòng yên tĩnh đến đáng sợ, họ như có thể nghe thấy cả tiếng tim mình đập. Dù ai cũng sợ hãi, nhưng để phá giải lời nguyền sau 3 ngày, họ đành cố nén sợ hãi lục tìm khắp phòng. Zeina phát hiện một mảnh gạch vỡ dưới gầm giường. Khi cô lật mảnh gạch lên, bên dưới đẻ một mẩu giấy bị xé rách. Mẩu giấy vỡ này có lẽ liên quan đến tà linh. Cầm được mẩu giấy, Zeina vừa định gọi Lia rời đi thì những tiếng va đập chát chúa vang bên tai cô. Zeina lần theo âm thanh tìm đến, phát hiện Lia đang không ngừng lấy đầu đập vào tường. Zeina lập tức chạy tới kéo em lại, nhưng nghe âm thanh phát ra rõ ràng không phải giọng của Lia. Sau đó Lia treo mình trên tường với tư thế kỳ dị, rồi lao thẳng về phía Zeina. Mai xông vào định kéo Lia ra, không ngờ sức mạnh của Lia lớn đến kỳ lạ, ngay lập tức hất văng Mai ra xa. Đúng lúc Lia lại nhắm mục tiêu vào Zeina thì Mai từ phía sau lao tới húc ngã cô. Bị húc ngã, Lia dần tỉnh lại. Trước mắt họ, bóng dáng tà linh lại một lần nữa xuất hiện. Nghe thấy câu nói quen thuộc đó, ba người vội vàng dìu nhau rời khỏi phòng. Mai, người trước đó chưa bị nguyền rủa, giờ cũng cùng gánh chịu lời nguyền. Trên mẩu giấy mà Zeina có được, viết 2 chữ thiên thần. Hai người nghiên cứu rất lâu, vẫn không hiểu được ý nghĩa ẩn chứa. Hai người đoán rằng có lẽ tà linh từng sống ở đây. Nghe thấy hai người bàn luận, ông bà đã lấy ra 2 mẩu giấy. Đây là những gì họ tìm thấy khi dọn dẹp các phòng khác. Ở dưới gầm giường, khi họ lục soát khắp tất cả các phòng, tất cả những mẩu giấy tìm được vừa khớp ghép lại thành một trang giấy hoàn chỉnh. Nội dung viết trên giấy trông giống như một bức thư tình, mà bức thư tình này lại chính là do cha của Zeina để lại. Dựa theo manh mối trên mẩu giấy, họ tìm đến một ngôi làng. Khi Zeina và mọi người kể lại hình dạng của tà linh cho trưởng làng nghe, trưởng làng dường như có chút tức giận.
rồi không nói một lời liền bỏ đi. Sau khi trưởng làng rời đi, vợ trưởng làng lại lén lút kể cho Zeina và mọi người biết, hóa ra hình dạng mà họ miêu tả chính là con gái của trưởng làng, cô ấy tên là Mena. Nhiều năm về trước, Men được sinh ra tại đây, vì diện mạo khác thường nên cô bị dân làng kỳ thị, thậm chí có người còn coi cô là quỷ giữ đầu thai. Vào năm cô 20 tuổi, cô rời khỏi làng và không bao giờ quay lại nữa. Lạc trong rừng sâu, Mena đã gặp cha của Zeina. Vì lòng tốt, cha của Zeina đã đưa Mena về khách sạn để ổn định cuộc sống, nhưng trong quá trình chung sống, hai người dần nảy sinh tình cảm. Một ngày nọ, cha của Zeina vì công việc làm ăn đã lên đường đến Jakarta. Trong những ngày chờ đợi, Men đã đem những bức thư cha Zeina gửi về, lần lượt giấu dưới gầm giường để khi hai người gặp lại nhau, họ có thể cùng chơi trò trốn tìm. Nhưng từ đó về sau, cha của Zeina không bao giờ trở về nữa. Men khổ sở chờ đợi đành phải lên đường đến Jakarta tìm kiếm. Nhưng khi tìm được cha của Zeina thì ông đã sớm trở thành chồng của người khác. Men không chịu nổi cú sốc này, sau đó đã tự sát ngay tại tầng 3 của khách sạn. Sau khi biết được tên của tà linh, Zeina và mọi người lại tìm đến vị pháp sư. Pháp sư dùng năng lực đặc biệt của mình muốn giao tiếp với tà linh, không ngờ oán khí của tà linh quá lớn, khiến pháp sư hoàn toàn bất lực. Cuối cùng ông bị tà linh bóp cổ đến chết. Giờ đây người duy nhất có thể giúp họ cũng không còn nữa. Đúng lúc cả nhà đang bế tắc không biết làm sao, Liêu vô tình tìm thấy những bức thư cha để lại. Trong chiếc hộp, họ còn tìm thấy một chiếc nhẫn đính hôn dành cho Mela. Hóa ra cha của Zeina chưa từng bỏ rơi Mela. Ông đến Jakarta không phải vì công việc, mà là để lấy một chiếc nhẫn đính hôn. Nhưng trên đường trở về, ông gặp tai nạn xe và mất trí nhớ. Điều này khiến ông vô tình kết hôn với người khác. Khi lấy lại trí nhớ và quay về tìm Mena, ông phát hiện cô đã tự sát trong phòng. Cha của Zeina đau khổ chôn cất thi thể của Men xong, rồi từ đó biệt tăm biệt tích. Những người đã biết được sự thật, để xoa dịu cơn giận của tà linh, Mai đã nghĩ ra một cách: lời khấn không rõ nghĩa tiếng địa phương. Lời khấn không rõ nghĩa tiếng địa phương. Lời khấn không rõ nghĩa tiếng địa phương. Vậy là hai chị em Zeina mang theo chiếc nhẫn đi tìm ngôi mộ của tà linh. Nhưng đúng lúc họ đang tìm mộ thì không ngờ tà linh vẫn luôn bám theo phía sau họ. Vì cha của Zeina đã khắc dấu hoa mai lên tường, nên Zeina và mọi người nhanh chóng tìm thấy ngôi mộ của tà linh. Đúng lúc họ đào mộ lên, Mai bỗng nhiên biến đổi khác thường. Anh bị tà linh khống chế, ra tay tàn nhẫn với Zeina không chút nương tay. May thay vào thời khắc quan trọng, Zeina đã đeo chiếc nhẫn lên tay Di Hải. Sau khi biết được sự thật, oán khí của tà linh cuối cùng cũng tan biến. Không còn bị tà linh khống chế, Mai cũng dần tỉnh lại. Sau khi lời nguyền của Zeina và mọi người được giải trừ, cuộc sống bình yên đã trở lại. Nhưng ngay hôm sau, khi Zeina định gọi Mai dậy ăn cơm, mở cửa ra lại phát hiện Mai đã bị lột da, chết thảm trong phòng. Hóa ra tà linh chưa từng rời đi, nó vẫn căm hận những kẻ từng khiến nó đau khổ. Bất cứ ai từng vào phòng ở tầng 3 vẫn sẽ bị nguyền chết. Lời khấn không rõ nghĩa tiếng địa phương. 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 Sở dĩ tà linh tha cho hai chị em Zeina, tất cả là vì cha của họ, để không còn ai phải chịu lời nguyền nữa. Zeina đã đóng cửa khách sạn vĩnh viễn từ đó.